đói, dẫn đến tín hiệu hoa mắt, tất cả công suất nó không đủ, nó dẫn đến nó sẽ báo lỗi tùm lum tòi loe lên. Và khi các bác xài quá nhiều ấy, cái bình nó bị suy kiệt mạnh, nó bị xả kiệt liên tục thì nó dẫn đến rất nhanh hỏng bình. Thế nên là xin chào bác đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì vừa rồi thì mình có ra cái video là tổng hợp tất cả những lỗi cả phần cứng phần mềm trên VinFast VF3, thì cũng nhận được khá nhiều ý kiến, các bác có ý kiến khen, có ý kiến chê, và cái bài viết này nó cũng được lan tỏa nhiều trong hội nhóm. Thì có một số bác ấy thì phản hồi lại là chưa đúng lắm hay như thế nào đấy. Rồi thì bây giờ mình sẽ giải thích chi tiết cái câu chuyện là cái phần mềm ấy nó bị lỗi, chủ yếu lỗi phần mềm nhé. Trên con VinFast VF3 này là cái nguyên lý hoạt động của nó như thế nào mà nó bị gây lỗi, là do cái firmware là một, thứ hai là do cái bình ắc quy là hai. Vậy cụ thể cái cơ chế nó vận hành chi tiết và nó lỗi như thế nào cho các bác dễ hiểu nhất. Thì việc đầu tiên mình cần làm đó là mình sẽ mở cái nắp cabo này ra để cho mọi người nhìn thấy cái kết cấu bình bên trong. Đấy, thì chỉ cần một cái con chữ T này thôi. Chữ T này là 10, 22 và 14. Thì dùng cái đầu 14 này vặn ở đây. Mình đã vặn trước rồi. Tháo cái nhựa ra vặn trước xong rồi. Mọi người chỉ cần giật nó ra một cái. Rồi. Là ra cái tấm nhựa này thôi. Cái nữa khả năng là mình cũng sẽ lắp cái cốp. Đấy. Và để cái chỗ nào nó không bị xước sát lại được. Rồi. Để cho mọi người nhìn thấy rõ cái khung nội thất bên trong này. Thì như mình đã chia sẻ trong cái video trước ấy, thì bản chất VF3 nó sẽ gồm hai phần chính. Đó là phần thân vận động và phần cơ bắp, và thứ hai là phần bộ não. Bộ não của nó là thông qua điều khiển con ECU đây này. Con VCU đây. Con VCU đây. Còn cơ bắp thì chủ yếu nó là khung gầm động cơ và pin. Con pin cao áp ở bên dưới. Đây. Còn một cái chi tiết cực kỳ quan trọng mà mọi người cũng phải chú ý, đó là cái con bình này. Camera đưa sát với để mọi người nhìn thấy. Có một cái thông số rất quan trọng trên bình, đó là 12V 32Ah. Đấy, những ai mà tìm hiểu cơ bản về điện ấy thì sẽ hiểu cái giá trị của cái thông số này 12V 32Ah. Thì bản chất như hôm trước mình đã nói ấy, đó là cái cơ chế vận hành của VinFast VF3 không phải là lấy điện cao áp đi nuôi vào hệ thống, như thế là cháy hết. Từ màn hình giải trí trung tâm, VCU hay là những cái chi tiết ngoại vi, gương khiếc, đèn đóm các thứ, tất cả đều thông qua con bình ắc quy này. Bình ắc quy này thì nó sẽ bơm điện cung cấp nguồn cho tất cả những con đấy hoạt động. Và con này có vấn đề thì đồng nghĩa với việc là cái con VCU trên này nó sẽ lỗi. Đây, con VCU này rất nhạy cảm với điện nhé, rất nhạy cảm với điện. Vậy thì bây giờ để chúng ta hiểu rõ cái nguyên lý vận hành của nó như thế nào. Rồi, chúng ta nhà nào cũng có một cái cơ bản nhất, đó là một cái tét nước ở trên nhà, đúng không ạ? Một cái tét nước ở trên nhà, và tét nước đấy chứa nước sinh hoạt. Nước sinh hoạt đấy có thể dùng để tắm, rửa, ăn, uống và làm những cái thứ liên quan đến cái an toàn. Đó, như kiểu uống các thứ ấy là hàng an toàn. Còn một cái nước nữa, ví dụ như ở quê mình hay có những cái ao to ấy, thì ví dụ ngày xưa nó chưa có nước máy thì bắt buộc chúng ta phải thông qua một cái câu chuyện, đó là bơm nước ao lên. Ví dụ như thế, hoặc là mình lấy một cái bể nước ao cho dễ tưởng tượng nhé. Cái ao đấy bản chất chính là cái khối pin cao áp ở bên dưới. Cái pin cao áp này nó là một nơi tích tụ nước. Nhưng mà cái nước đấy không thể trực tiếp sử dụng được trong sinh hoạt, tại vì nó không đủ tiêu chuẩn về an toàn và chất lượng. Nước sinh hoạt phải là nước sạch, nước đã qua lọc. Vậy thì thông qua cái con máy bơm thì mình sẽ lấy nước từ bên dưới đó, mình lọc và mình bơm thẳng lên cái bể tét bên trên. Bể tét bên trên thì khi nào mình cần xả nước thì mình lấy cái nước ở đấy, mình có thể rửa mặt, đánh răng, nấu ăn, sinh hoạt, tắm rửa đấy, bằng cái nước đấy, đúng không ạ? Thì cái nước đấy, bản chất cái bể bên trên đây chính là cái con ắc quy này. Con ắc quy 12V này đóng vai trò là không khác gì cái tét nước ở trên nhà. Vậy thì điều này nó sẽ xảy ra chuyện gì? Bình thường một cái nhà được thiết kế với một cái tét nước tiêu chuẩn là để sử dụng trong những hoạt động cơ bản sinh hoạt của 2 người thôi chẳng hạn. Thì bây giờ mình có tự nhiên mình đẻ thành 4 người. Mình đẻ thêm 4 người và mình lắp thêm hệ thống vòi nước nữa, nhưng ngoài kiểu cho một phòng tắm đấy thì mình làm thêm một phòng tắm nữa, và mình lấy cái nước đấy không phải chỉ để sinh hoạt nữa, mình lấy để tưới cây chẳng hạn, hoặc là rửa xe chẳng hạn. Rồi thì lúc đấy nó xảy ra chuyện gì ạ? Thứ nhất, cái bình tiêu chuẩn bên thế vẫn là cái tét nước cũ, nhưng mà bên dưới cái công suất tiêu thụ ấy, có nghĩa là cái lượng nước dùng nó nhiều hơn bình thường. Ví dụ ngày trước chúng ta chỉ dùng trung bình là cái tét ấy nó khoảng 2 khối, thì mình dùng 1 khối thôi. Đấy, cái mức độ tiêu thụ của mình nó chỉ 1 khối thôi thì nó không ảnh hưởng gì. Nhưng bây giờ do chúng ta lắp thêm rất nhiều chi tiết, ví dụ các bác lắp màn hình dài, các bác lắp loa sắp, các bác lắp loa thêm, các bác tăng công suất đèn, mỗi cái nó cộng một tí, mỗi cái nó cộng một tí. Đấy, các bác lắp đủ một thứ bên trong, nào như tàu điện các thứ để đấu điện lấy ra, thì bản chất nó vẫn phải lấy thông qua cái tét nước này. Các bác có lắp thêm vòi hoa sen, vòi hoa súng, các bác có lắp thêm bồn tắm, các bác có lắp thêm hệ thống bếp nữa đi chăng nữa thì vẫn phải lấy cái nguồn nước ở trên tét đấy. Cái này là chắc chắn nhé.
Và cái tét lên lúc này nó được thiết kế theo ngôi nhà cũ, còn cái kia là các bác hoán cải ngôi nhà ấy đi, không đúng bản vẽ thiết kế của nhà sản xuất. Thế nên nó mới dẫn là câu chuyện là thì bác xài nhiều quá thì cái bình này, cái tét nước ấy nó rất nhanh hết, đúng không ạ? Cái đấy là điều chắc chắn, và nó nhanh hết thì làm sao nó không đủ để cung cấp cho cái hệ thống nước hiện tại đang cần, chính nó là nước uống, không chỉ là nước uống mà nước sinh hoạt thôi, nó không đủ vì mình dùng quá nhiều mục đích khác, nào như loa này, là như màn hình giải trí trung tâm này, cái đấy công suất nó đốt điện nhiều hơn. Mà cái bình này như mình nói, bản chất của nó là 12V 32A thì nó tương đương với lại 384Wh, thì nó còn chưa được, nó chỉ khoảng 1/3 số điện, nó chỉ lưu được khoảng 1/3 số điện thôi. Đấy, nó rất là nhỏ mà nó phải nuôi cả cái hệ thống này. Thế nên khi mà các bác độ chế thêm thì đồng nghĩa với việc là nó hút điện. Các bác đừng bảo tôi lấy qua cầu trì, các bác chẳng hiểu gì về điện nhỉ. Lấy qua cầu trì ấy, thì bản chất cái thằng cầu trì ấy, nó cũng lấy nguồn từ trong cái bể nước này. Nó là sẵn một cái cổng chờ. Đây cầu trì đây. Đấy, bên trong này có một cái cầu trì nữa. Thì nó thông qua, tất cả nó đều lấy điện từ thằng này ra. Cả cái cầu trì này, cái cầu trì này. Thì các bác bây giờ đấu thêm cái điện ở đây thì bản chất là các bác, nó là một đường nước chờ. Và các bác lấy cái chỗ này các bác đấu điện vào. Thì đồng nghĩa với việc là nó hút vẫn phải lấy điện từ đây, bản chất nó vẫn phải lấy điện từ đây. Và khi nó lấy điện từ đây mà hút nhanh thì nó vẫn hết điện nhanh, và hết điện nhanh thì nó không đủ để cái con VCU này nó hoạt động chuẩn. Nó dẫn đến tất cả như mình nói đấy, đói, dẫn đến tín hiệu hoa mắt, tất cả công suất nó không đủ, nó dẫn đến nó sẽ báo lỗi tùm lum tòe loe lên. Và khi các bác xài quá nhiều ấy, cái bình này nó bị suy kiệt mạnh, nó bị xả kiệt liên tục thì nó dẫn đến rất nhanh hỏng bình. Thế nên là sau đó các bác có đi update phần mềm, có đi sửa lỗi hay là có tháo cọc âm ra thì nó cũng chỉ là giải pháp rất tạm thời, nó không chỉ dứt điểm được. Dứt điểm nhất nó phải nằm ở con bình này. Đấy là lý do tại sao mà hãng họ không cho mình can thiệp về điện. Ngoài đấu chế ra thì cái việc can thiệp về điện nó sẽ làm cho cái bình này nó nhanh đi. Và bình này nhanh đi thì đương nhiên là hãng bây giờ tôi bảo hành cho ông tương đấy, nhưng mà vấn đề là ông độ chế vào, ông đốt điện như thế này nó hỏng bình. Với thứ hai là khi mà các bác vào sửa mà các bác không độ chế gì thì có thể là do như mình nói, do con firmware cũ. Firmware cũ là sao? Quay lại cái câu chuyện cơ chế hoạt động, đó là nó phải lấy nguồn điện từ cái khối pin cao áp này. Nó giống như kiểu là bơm nước từ dưới ao lên, thì nó phải thông qua một bộ lọc để chuyển thành nước sạch. Đấy, lọc xong thì bắt đầu nó mới đẩy về cái nước sạch đấy. Hoặc là các bác có thể làm cái bể lọc ngay như ngày xưa. Cái thế hệ 8X 9X ngày xưa thì quá lạ gì với những cái bể lọc ngày xưa rồi, không lạ gì, nước giếng khoan. Rồi. Thì cái bể lọc nó được thiết kế với công suất là sao? Công suất để phục vụ từng đầy nước thôi, chứ tôi không thiết kế một cái bể lọc mà công suất lớn. Công suất lớn thì đồng nghĩa với việc là nó rất tốn chi phí, đúng không ạ? Mà nó thừa thãi, nên là họ phải cân bằng giữa cái bể chứa và lọc và khối lượng dùng hàng ngày, đúng không ạ? Thì thông qua chỗ này mình nhìn thấy có một đường DC to DC, có nghĩa là nó sẽ thông qua một bộ hạ áp như mình chia sẻ ở clip khác ấy. Nó sẽ chuyển đổi dòng điện 358V về 12V. Nó hạ áp xuống để nó sạc trực tiếp cho cái cục này. Bản chất nó chính là cái quá trình mà chúng ta lọc nước. Khi các bác lọc nước ở từ dưới ao lên thì các bác bắt buộc phải như thế. Và cái công suất được thiết kế để phù hợp với cái bình này thôi, đúng không ạ? Thứ hai nó còn tốc độ lọc, có thời gian lọc. Cái bộ lọc đấy nó là một cái phần cứng cố định, chứ nó không phải là một cái có thể fix qua được cái câu chuyện là tôi thích thì tôi mở van xả. Nó cũng có giới hạn thôi, chứ nó không thể mở hết cỡ được. Nên là cái việc mà khi cái hệ thống này, cái bình này nó không đủ sức nuôi, có nghĩa là cái mức độ hấp của nó, ví dụ nước của các bác là cái công suất xả ra nó chỉ là 1 khối trên giờ thôi, nhưng bây giờ nó đến 2 khối trên giờ, trong khi cái bộ lọc của mình chỉ có 1,5 khối trên giờ. Có nghĩa là bơm nước vào, đầu vào chỉ 1,5 khối, nhưng đầu ra cứ 2 khối. Cái tiêu chuẩn của nó lúc đầu chỉ là 1 khối thôi thì bình nó vô tư nó chịu được. Đấy, nó được thiết kế. Nhưng mà bây giờ mình hấp nhiều quá, điện hệ thống trong xe hấp nhiều quá, dẫn đến nó không đủ. Nó không đủ thì nó dẫn đến câu chuyện là cái tiêu hao như kiểu mình tiêu nhiều hơn là mình kiếm. Giống như kiểu là mình sạc không kịp so với cái câu chuyện là cái nguồn điện nó tiêu thụ, thì nó dẫn đến bình lúc nào cũng suy kiệt và cái bình này nó sẽ chết. Trước mắt thì nó sẽ lỗi hệ thống. Đấy, lỗi hệ thống con VCU này không đủ điện hoạt động này. Nó không chịu được cái tải nguồn. Anh em mà học về điện đóm thì cũng sẽ biết cơ bản. Thì nó sẽ dẫn đến lỗi tùm lum tóe loe rồi. Đấy, và cuối cùng là hệ quả là cái bình này nó sẽ chết. Khi bình này chết anh em có đi update nó cũng không thành công. Tại vì sao? Thì cái bình này nó vẫn suy kiệt rồi, cái khả năng lưu điện của nó bị chai rồi. Mặc dù rất mới, chai là chuyện bình thường tại vì xả kiệt nhiều quá. Đấy, pin và bình ắc quy khi mà các bác xả kiệt nhiều thì nó đi là bình thường, nó đi là chuyện hết sức bình thường, nó chết bình rất nhanh. Đấy là một trong những cái lý do cốt lõi, nó phải đồng bộ. Nên nhiều bác bảo rồi, lại quay lại cái câu hỏi tiếp theo, đó là tôi thay bình to hơn được không? To hơn đồng nghĩa sẽ có nhiều điện hơn. Ví dụ chỗ này nó là 3,84Wh, các bác x đôi lên cho em chẳng hạn, thì nó là 720Wh. Thì
Khi mà cái dung lượng nó to như thế thì đồng nghĩa với cái khu vực này nó to hơn nhiều, nó đã thay đổi kết cấu rồi. Như kiểu cái nhà đấy nó chỉ làm cái bể chứa được như thế thôi, làm to hơn thì nó khả năng sụt mái, nhà sản xuất họ không cho phép. Với thứ hai là nó tốn kém chi phí. Thì cái bình to như thế thì đồng nghĩa với việc là nó sẽ nuôi được nhiều hệ thống hơn. Nhưng quay lại cái bộ DC to DC ấy, bản chất là cái hệ thống lọc nhà mình ấy, có nghĩa là bơm nước từ ao lên phải lọc qua hệ thống đấy bắt đầu mới bơm lên cái bể chứa. Bản chất các bác thay cái bình này, các bác chỉ mở rộng cái bể chứa thôi. Cái bể chứa trên nhà ấy, bác thêm một tét nước nữa, nhưng cái bộ lọc của các bác nó vẫn chỉ cung cấp được tối đa 1,5 mét khối nước 1 giờ thôi. Thì bây giờ các bác chơi lên 4 khối đi thì cái bộ DC nó hoạt động càng căng hơn. Nó cũng chỉ kéo dài hơn như mình nói ấy, nó có 4 khối nước nhưng mà mình cứ dùng 1 tiếng mình dùng 2 khối, trong khi 1 tiếng nó chỉ có bơm được 1,5 khối thôi, lọc được 1,5 khối thì cái bình ấy rất nhanh nó cũng vẫn đi. Đấy là lý do cốt lõi. Cái bộ DC to DC này công suất nó cũng chỉ đến mức đấy thôi, nó cũng chỉ lọc được tối đa như thế thôi. Ví dụ thế thì đồng nghĩa với việc là thay hơn nó cũng không giải quyết được gì. Nó là liên quan đến một phần cứng nữa, nó giống như cái bể lọc mình nói, bể lọc ấy. Nếu không thay thì phải thay đồng bộ hết. Đấy là một trong lý do cốt lõi để dẫn đến cái câu chuyện là lỗi phần mềm mà các bác phản hồi khá là nhiều. Thậm chí một số bác còn bảo em là không biết gì về điện thì thôi đừng quan tâm làm gì. Thì xin thưa với các bác, điện của các bác nó là điện dân dụng, còn đây nó không chỉ là dân dụng, nó còn là điện liên quan đến cái câu chuyện là cái hệ điều hành ở trên này. Các bác học về IT thì các bác sẽ biết, còn nếu các bác chỉ về điện thuần thôi thì sẽ không hiểu được cái nguyên lý bựa nhân của những cái dòng này, vì nó liên quan đến cái hệ điều hành của nó rất nhạy cảm. Với công suất điện, cái bình này nó không đủ thì nó sẽ đứt. Như con xe này của mình trộm vía là từ lúc mình lấy đến giờ nó chưa bị một lỗi phần mềm nào, nó chưa bao giờ phải tháo cọc âm. Cái cọc âm nguyên zin các bác có thể nhìn thấy, chưa có một vết vặn, vết viết gì ở đây cả. Cái này là nguyên bản nó đã thế rồi nhé, chứ không phải là do mình đâu nhé. Điện này 12V sờ thoải mái, còn điện dưới kia 358V sờ vắt chết tươi. Đấy, tại vì điện nó là điện áp cao, sờ vào nó hút, mà điện một chiều nó rất nguy hiểm. Điện một chiều, điện áp cao nó cực kỳ nguy hiểm nên nó giật, nó hút cho không thoát ra được. Thì tất cả những cái dây cam này là dây điện áp cao này. Đấy, hiện tại nó vẫn đang chạy đấy, mình vẫn đang để xe chạy đấy. Thì đây là toàn bộ cái khoang này nó cũng chẳng có gì như mình nói đấy. Điện áp cao nó chỉ nuôi cái hệ thống này thôi này, hệ thống máy nén khí của cái con điều hòa inverter. Đây, có cái con bơm ABS này này. Đấy, nó chỉ một số cái cơ bản thôi các bác, nó chỉ một số cái cơ bản thôi. Nói chung là con xe điện của VinFast thì nó cũng khá là bay, nó phức tạp ở câu chuyện liên quan đến cái con VCU này. VCU con firmware nó bị lỗi. Nó lỗi thứ nhất là do hệ thống phần mềm nó, cái cấu hình con DC to DC ấy nó không kịp. Bản chất của nó có thể mở công suất tối đa 1,5 mét khối trên giờ lọc, nhưng hãng họ chỉ căn cứ trên cái bình này, họ chỉ để công suất nó chỉ khoảng 1 mét khối thôi chẳng hạn. Có nghĩa là trong 1 tiếng thì nó chỉ bơm được khoảng 1 mét khối nước thôi. Thì nó căn cứ với cái bình này thì họ có thể mở thêm được cái đấy trong cái câu chuyện phần mềm, nhưng mà nó cũng chỉ đến một nấc nó giới hạn của nó thôi. Còn sau đó nó cũng không thể lên được nữa. Cho nên là quan trọng nhất các bác đừng độ chế gì. Nếu mà điện đấy thì thay tất cả những thứ này một định mức. Ví dụ con đèn này. Con đèn này bóng halogen của nó khá là tối. Như mình sẽ thay luôn con bóng led 55W túp phông, ngon bổ rẻ, có đâu đó 450. Đấy, tháo cái này ra. Đây, camera vào sát này, vặn cái nắp này ra, vặn cái nắp này ra, đó, xoay cái nắp này ra thì bắt đầu mới tháo ra được. Cực kỳ dễ luôn. Còn đây là con đèn demi thì phải. Đó, tháo ra thay thôi, nó không khó đâu. Nhiều bác cũng hướng dẫn clip rồi nên là xin lỗi không hướng dẫn. Trong khoang máy này của em một cái chi tiết nữa mà quên mọi lần em chưa nhắc với các bác, và một trong những cái chi tiết này là em làm đầu tiên. Đó là chỗ khu vực này này, cái hốc khu vực này này, vị trí gọi là cái lối vào của gió điều hòa thì phải. Thì cái lối này là chuột nó rất ưa thích ở, nên là anh em hãy mua một cái miếng thép ấy, dạng lưới ấy, anh em bắn vào chỗ này để ngăn không cho chuột nó đi vào. Đấy, không nó tha rác, nó làm tổ rất là nhiều, rất rủi ro, rất hôi. Thì không hiểu sao hãng lại làm cái lỗ to như vậy. Chắc là thêm mất tí tiền lưới nên là hơi tốn kém, nên là hãng họ không làm. Ví dụ thế. Còn ở đây mình có một cái chi tiết mình mua mình thấy thừa thãi nhất, đó là đây, cái thanh rằng khoang máy cũng loanh quanh gần củ, nhưng mà thấy nó chả có tác dụng quá ấy. Mình chỉ lắp một cái thôi. Tại vì bản chất cái đời 2025 mình đã nói rồi, nó vận hành khá là ổn. Khung gầm họ đã làm tốt hơn nhiều rồi. Đấy là tất cả những thứ liên quan đến câu chuyện mà hiểu rõ về cái nguyên lý hoạt động. Nước phải lọc thì bắt đầu mới đủ nước sinh hoạt. Đây là bể nước sinh hoạt. Bể nước sinh hoạt này sẽ cung cấp nước trực tiếp cho tất cả cái hệ thống sinh hoạt của mình, đèn, đóm, màn hình giải trí trung tâm, còi, các kiểu con đà điểu bên trong. Còn cái nước ao, cái bể nước ao kia thì trực tiếp là dùng để tưới tắm những cái công suất lớn, ví dụ như cái bơm máy nén khí này, rồi động cơ bên dưới. Toàn những thứ phải dùng hạng nặng thì họ sẽ phải dùng điện áp cao, còn lại là những cái kia là dùng điện áp 12V hết. Nên là lỗi hay không nó nằm ở cái cục này. Cục này nó không chứa nổi, nó không đủ công suất nữa thì nó nhanh lỗi thôi. Và thứ hai là nó có ít và các cụ dùng nhiều thì nó cũng chết thôi, nó chết sớm thôi. Nên nếu các bác nào bị lỗi ấy, thì hãy quay lại xem ngay cục này nó có vấn đề gì không.
Nếu mà các bác thường xuyên bị phải tháo cọc âm nhiều thì khả năng bình này của các bác đã đứt. Sau khi các bác đi update phần mềm mà nó không được thì vào hãng thay đi, có khi các bác phải mua mới đấy. Nếu mà các bác không độ chế gì bị thì có thể báo với lại bên cố vấn dịch vụ để họ giải quyết. Thì cái này thực ra là lỗi tại hãng rồi chứ, mà mình nói nhỏ thôi chứ anh em không may hãng nghe thấy họ lại không vui. Thì thường là do con này, nếu mà thay con này là sẽ hết bệnh. Nếu các bác có câu hỏi gì liên quan đến cái phần liên quan đến lỗi thì hãy để lại bên dưới phần bình luận nhé, hoặc là vào hội nhóm anh em chơi bé ba ở trong Zalo mà mình có để ở trong phần giới thiệu kênh ấy. Mà ngoài ra thì những cái thiết bị nào liên quan đến cái câu chuyện là chơi zin và chơi nguyên bản nó không hại gì đến xe thì em có để link bên dưới phần bình luận, mọi người có thể tham khảo một số cái phụ kiện đấy để lắp cho xe. Thì tất cả nguyên tắc của em vẫn là chơi zin và không độ chế gì cả. Đấy, chỉ có thay tất cả những thứ định mức, đúng công suất định mức thôi. Ví dụ halogen thì thay thành bóng led định mức để nó sáng hơn, hiệu quả hơn. Cần gạt mưa kêu thay cần gạt mưa mới, thế thôi, chứ không can thiệp về điện. Gương vẫn là gương cơ, cũng đang đặt một cái gương cơ khác rồi của một bác làm khá hay. Thì ít nữa về mà ok em test thử, ok em sẽ giới thiệu cho các bác. Đấy. Nếu các bác có hỏi gì thì cho để dưới phần bình luận nhé. Còn nếu thấy video hay và giá trị thì nhớ cho em xin một like, một đăng ký kênh để ủng hộ. Và có vấn đề gì liên quan đến bé ba thì có thể trao đổi trong hội nhóm hoặc là đặt câu hỏi bên dưới phần bình luận. Nếu mà em thấy vấn đề nó đủ lớn thì em sẽ ra video giải thích cho các bác, hoặc là cái gì nó trong cái tầm hiểu biết của em thì em sẽ chia sẻ. Đó. Xin chào và hẹn gặp lại các bác trong video khác.